mình chế cái máy cắt cầm tay mini các bạn ơi. Vừa cắt mà vừa khoan được luôn nha các bạn. Nói chung là đa năng á. Từ motor 550 này nha các bạn. Motor này mình đã độ lại rồi nha các bạn, chạy rất là nhanh ha. Mình test cho các bạn xem ha. Rồi một con motor này ha. Chứ mình mua đầu giữ mũi cắt này các bạn, đầu giữ mũi khoan á. Loại này 3 ly nha các bạn, chừa dưới trục này nha các bạn. Đầu này mình có thể gắn mũi khoan vô nha các bạn, mũi khoan 3 ly nha, có thể khoan được nha các bạn. Mình có thể gắn lưỡi cắt này vào nha các bạn. Cắt này mình chưa có trục, hồi mình sẽ chế cho nó cái trục luôn, trục giữ lưỡi cắt đó các bạn. Một cái ống nhựa PVC 42 ha các bạn, P42 ha, là 42 nè các bạn. Này nó hơi rộng, hơi mình cắt cho nó cái đường ngang đây, cắt bỏ hai bên này cái mình ốp lại là nó nhỏ cái gì nè các bạn, nó sẽ vừa ha. Rồi một cái công tắc ha, cái này cái nắp 34 nha các bạn. 34 mình có gắn sẵn vô đây cái led DC rồi. Cái này hả mình dư nè, lỡ sơn màu lát mình chà nhám mình sơn lên màu khác luôn bà. Tận dụng, bỏ đi thì uổng lắm. Rồi lục giác rồi ha. Giờ mình tiến hành làm nha các bạn.
Công tắc này nó hư các bạn ơi, giục cái công tắc nè, mình hết công tắc nhỏ này rồi, lấy công tắc bự này làm luôn. Lấy công tắc bự này mình để cho đây luôn nha các bạn, lát mình để ngang vậy ha. Đó cái gì sẵn nó có lỗ đây cho nó tải nhiệt cái motor luôn nha các bạn. Rồi ok ha, giờ mình sẽ chà nhám mình sơn lại nha các bạn. Rồi vậy là mình đã chế thành công cái máy cắt khoan mini nha các bạn. Này chạy điện 12V DC nha các bạn. Video mình đến đây kết thúc nha các bạn. Các bạn thấy hay nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình ha. Chào các bạn nha.